2 triệu năm trước, tại Việt Nam cổ đại, một vùng đất hoang sơ với rừng rậm và núi non hùng vĩ. Dòng sông cổ uốn lượn qua thung lũng xanh tươi, nước trong phản chiếu bầu trời. Hệ sinh thái đa dạng, chim bay lượn, côn trùng bò trên lá, sự sống tràn đầy. Ánh nắng xuyên qua tán lá rậm rạp, tạo nên những tia sáng lung linh trên mặt đất. Cờ van, chiến binh Homo erectus, tỉnh giấc dưới gốc cây cổ thụ, mắt mở cảnh giác. Anh đứng dậy, vóc dáng cường tráng, cơ bắp săn chắc từ cuộc sống khắc nghiệt. Cờ van mài sắc công cụ đá, tay khéo léo, tập trung vào từng đường nét. Anh dừng lại, lắng nghe, cơ thể căng thẳng, sẵn sàng đối mặt nguy hiểm. Một tiếng động lạ vang lên từ bụi rậm, cờ van ngẩng đầu, tò mò và cảnh giác. Anh đứng phắt dậy, nắm chặt công cụ, hơi thở nặng nề hơn. Tiếng gầm xa xôi vọng lại, tai cờ van giật giật, mặt nghiêm trọng. Tiếng gầm gần hơn, mặt đất rung nhẹ, cờ van đáp lại bằng tiếng gầm thấp. Bóng dáng khổng lồ hiện ra từ đồng cỏ, một con gấu ngựa khổng lồ. Con gấu tiến gần sông, bước chân nặng nề làm đất rung chuyển. Cận cảnh khuôn mặt gấu, mắt lạnh lùng, lông đen dày, răng nhọn sắc. Cờ van đối mặt kẻ thù, mắt mở to đầy sợ hãi lẫn quyết tâm. Anh nhìn công cụ nhỏ bé so với thân hình khổng lồ của gấu, nhưng vẫn kiên định. Gấu dừng lại bên sông, cờ van trông nhỏ bé trong khung cảnh rộng lớn. Nó cúi đầu uống nước, hình ảnh phản chiếu trên mặt sông yên bình. Sai lầm. Cờ van lén lút di chuyển qua cỏ cao, cố gắng tránh né. Chân anh giẫm phải cành khô, tiếng rắc vang lên, mặt lộ vẻ hoảng hốt. Gấu ngẩng đầu, mắt khóa chặt vào bụi rậm, mũi hét lên đánh hơi. Nó gầm lên giận dữ, lông dựng đứng, nước sông gợn sóng. Cuộc rượt đuổi bắt đầu. Cuộc rượt đuổi bắt đầu, gấu lao tới với tốc độ đáng sợ. Cờ van chạy thục mạng qua đồng cỏ, tim đập thình thịch. Tiếng bước chân gấu vang vọng, mỗi bước làm đất rung chuyển. Cờ van nhìn thấy cây cao phía trước, hy vọng lóe lên trong mắt. Anh nhảy lên thân cây, leo nhanh bằng sức mạnh cơ bắp. Gấu đuổi tới chân cây, gầm gừ giận dữ, pa sinh xung quanh. Nó húc mạnh vào thân cây, làm cây rung lắc dữ dội. Cờ van bám chặt cành cao, mồ hôi nhễ nhại, căng thẳng. Anh quan sát gấu từ trên cao, chờ đợi cơ hội. Gấu không leo được, quay lưng rời đi với vẻ tiếc nuối. Cờ van kiên nhẫn chờ đợi, mắt nhìn chân trời xa xăm. Anh suy nghĩ kế hoạch, mắt híp lại tập trung. Cờ van lấy rêu khô và que từ túi ra thô sơ. Anh cọ sát que vào rêu, tạo ra tia lửa đầu tiên. Ngọn lửa bùng lên. Ngọn lửa bùng lên, chiếu sáng khuôn mặt anh đầy tự hào.
Cầm đuốc lửa, Cờ Van leo xuống cây cẩn thận. Anh đập que vào cây, gầm lên để dụ gấu quay lại. Gấu nghe tiếng, quay đầu lao về với cơn giận dữ. Cờ Van chạy dẫn dụ gấu vào sâu trong rừng. Trước mắt là cái bẫy ẩn dưới lá khô, chờ đợi. Cờ Van nhảy qua bẫy an toàn, tiếp tục chạy. Gấu lao tới, không hay biết nguy hiểm phía trước. Nó rơi vào hố, lá cây sụp đổ, thân hình khổng lồ ngã xuống. Cận cảnh mũi trông đâm xuyên ra thịt gấu. Gấu gầm lên đau đớn lần cuối, rồi im bặt. Tờ Ho xuất hiện từ bụi rậm, mặt lộ vẻ nhẹ nhõm. Lờ Cai và đồng đội leo xuống từ cây, tụ họp lại. Nhóm ăn mừng chiến thắng, giơ tay reo hò nguyên thủy. Cờ Van nhìn xuống gấu với sự tôn trọng, tự hào nhưng trầm tư. Nhóm khiêng xác gấu về, cơ bắp căng cứng dưới gánh nặng. Họ trở về hang động, đặt xác gấu xuống, thở phào. Quây quần bên lửa, nướng thịt gấu thơm lừng. Chia sẻ miếng thịt, cử chỉ gắn kết tình đồng đội. Lờ Cai đi dọc sông, dùng que đào củ trong bùn. Anh cúi xuống bắt cá, tay nhanh nhẹn vớt lên. Lờ Cai leo cây hái quả chín mọng. Anh dùng đá cắt cành khéo léo, tập trung. Phát hiện con rắn trên cành, Lờ Cai dừng lại. Anh giữ bình tĩnh, nhìn thẳng vào mắt rắn. Chậm rãi leo xuống, rời khỏi an toàn. Hoàng hôn buông xuống, bầu trời rực rỡ sắc màu. Cờ Van nhìn chân trời, gió thổi tóc rối. Anh cầm công cụ đá sắc, biểu tượng của trí tuệ. Góc rộng, Cờ Van đứng giữa thảo nguyên bao la, dưới bầu trời sao. Nhóm quây quần bên lửa trong hang, cử chỉ gắn bó, chia sẻ. Ngọn lửa cháy mãi, biểu tượng cho sự sống vĩnh cửu của loài người.